Đây là kho của bác à? Những cái kho này này. Và những cái hàng hóa này thì được gọi là hàng hóa xách tay đây. Đó. Đấy, những cái đoàn người xách tay này. Khá là nhiều người đang nhìn mình rồi. Đang rất là lo lắng cái việc là người ta đến và đuổi mình đi đây. Khi mà vào đây là có cái sự kiểm soát ở bên phía ngoài đấy, ở bên phía ngoài cổng. Tuy nhiên là nãy mình đi một cách gọi là ngang nhiên, hiên ngang đi vào, và khi mà hàng về đây rồi thì mới xách sang Việt Nam. Đó. Ví dụ như này, ở đây là một cái ô này, đó là của cái bạn gọi là bạn chắc là Lan Anh, đó, Lan Anh 97. Quý vị khán giả thân mến, chào mừng mọi người đến với kênh Vương Linh Vlog. Hiện tại thì Linh đang có mặt tại cửa khẩu Đông Hưng thuộc Phòng Thành, Quảng Tây, Trung Quốc. Phía bên kia là cửa khẩu Móng Cái của Quảng Ninh, Việt Nam. Hôm nay thì Linh đến đây để mà đi quay những cái kho hàng cũng như là những cái địa điểm mà người ta thuê những cái địa điểm ở đây để mà làm cái nơi tập kết hàng hóa trước khi cái hàng hóa này được đem xách tay về Việt Nam. Đây được gọi là những cái hàng hóa xách tay. Đồng thời là cũng đi tham quan xem là những cái kho hàng lớn ở khu vực sát giữa biên giới Trung Quốc và Việt Nam, xem là họ có những cái mặt hàng như thế nào và họ hoạt động ra sao. Thì bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau di chuyển đi vào trong. Đó, mời các bạn đi theo mình. Trời vừa đổ một cơn mưa và hiện tại thì đường khá là trơn trượt. Ở phía trước mặt mọi người đây là những cái người mà họ đi du lịch giữa hai quốc gia Việt Nam và Trung Quốc thông qua cái con đường cửa khẩu. Và mình sẽ bước lên cái hướng để mà có thể đi thuê xe, sau đó thì mới có thể đi đến những cái kho hàng ở phía xa xa được. Đây là một cái khu vực mà dưới cái chân cầu ở trên cao. Cái chỗ này thì khá là nhiều những người Việt Nam, mọi người dừng chân để trú mưa trong này. Còn ở bên phải này là những cái cửa hàng có thể chúng ta sẽ thuê họ tư vấn về du lịch ấy. Ngoài ra thì chúng ta có thể làm cái nghiệp vụ đổi tiền ở đây. Nếu mà chưa có cái tiền Trung Quốc ấy, thì chúng ta có thể đổi đây, hoặc là những người Trung Quốc thì họ cũng đến đây để mà họ đổi tiền, sau đó thì họ mới sang Việt Nam và có tiền để tiêu được. Đó. Thì ở ngay phía gần sát với cửa khẩu thôi thì đã có rất là nhiều những cái kho hàng nho nhỏ ở bên cạnh đường rồi. Ngoài ra thì cũng là cái nơi mà trưng bày khá là nhiều những loại hàng hóa thông dụng hay thông dụng thường ngày. Ví dụ như là những cái gian hàng về những cái đồ bánh kẹo, những cái gói bánh, gói kẹo. Ở bên kia thì có những cái cửa hàng về đồ phong thủy chẳng hạn. Hay là kể cả bên này thì là có những cái cửa hàng mà liên quan đến, đây là một cửa hàng về mỹ phẩm này. Còn trong này thì toàn là đồ Việt Nam thôi, từ bò húc cho đến là hạt điều, hay là những cái sản phẩm khác giống như là dầu Phật Linh hay là hộp bạc hà chẳng hạn. Ở bên kia là những cái kho hàng người ta đã thuê hết rồi. Những cái kho hàng này là những cái kho hàng nho nhỏ thôi. Đó, đây là những cái căn nhà dân và được những người Việt Nam của chúng ta thuê lại để làm kho. Tại sao phải thuê kho như vậy là bởi vì là họ cần một cái địa chỉ ở bên Trung Quốc này, sau đó thì mới có thể đặt hàng ở trên những cái sàn thương mại điện tử của Trung Quốc và lấy một cái địa chỉ ở đây để sau đó là hàng hóa sẽ được vận chuyển đến những cái kho hàng này trước. Sau đó thì những cái người xách hàng ấy, những người làm nghề xách hàng thì họ mới đến đây để mà họ lấy hàng xách về Việt Nam. Và những cái hàng hóa này thì được gọi là hàng hóa xách tay đây. Đó. Đấy, những cái đoàn người xách tay này. Còn trong này thì đang đóng vào những cái thùng các tông chẳng hạn. Đó. Sẽ nhận hàng ở những cái chỗ như vậy. Đây chỉ là những cái cửa hàng nhỏ thôi. Còn đi vào một cái con đường khác ấy, thì sẽ có rất là nhiều những cửa hàng lớn. Wow, đây là một cái cửa hàng mà bán rất là nhiều những cái đồ bình gốm sứ hay là những cái sản phẩm khác mà liên quan đến bát đũa chẳng hạn. Rất là đẹp luôn. Trời thì vừa đổ một cơn mưa. Đây này, ví dụ đây này, nhiều sản phẩm của Việt Nam này, ví dụ như là tương ớt này hay là nước mắm chẳng hạn. Việt Nam của chúng ta là một nước nhập siêu từ Trung Quốc. Hai cái quốc gia giữa chúng ta và Trung Quốc thì được gọi là núi liền núi, sông liền sông mà, cho nên là chúng ta gần như là phải phụ thuộc vào Trung Quốc rất là nhiều. Muốn không phụ thuộc cũng rất là khó, bởi vì họ cũng là một cái đất nước mà phát triển top 1, top 2 rồi, đúng không? Top 1, top 2 thế giới rồi. Chỉ có là ganh đua cái vị trí số 1 với Mỹ thôi. Cho nên là
với cả là cái lượng hàng hóa trên cái toàn thế giới này phải đến 30 đến 40% lượng hàng hóa là được sản xuất tại Trung Quốc đấy. Đó, từ Trung Quốc mà ra. Vừa rồi thì cái trang thương mại điện tử Temu, cái app Temu là một cái trang thương mại điện tử lớn của Trung Quốc và phát triển chính ở thị trường Mỹ, châu Âu, bắt đầu từ năm 2022. Vào cái năm 2023 vừa rồi thì cái lượng tải app Temu ấy, nó gọi là nó đứng ở top 1 trên trong cái đất nước Mỹ luôn. Đó là một cái app về thương mại điện tử mua sắm ở trên mạng ấy. Đó, và vừa rồi những cái ngày gần đây thì ở Việt Nam thì cũng đang rất là rầm rộ về cái app Temu này, bởi vì là họ bắt đầu du nhập vào Việt Nam và họ có rất là nhiều những cái chương trình liên quan đến khuyến mại, đến giảm giá này, nói chung là những cái chương trình để mà thúc đẩy cái việc là mời mọi người tải app và sử dụng ấy. Đó, thì trên đó thì cũng bán rất là nhiều những cái mặt hàng nó cũng giống như kiểu là Shopee hay là những cái trang thương mại điện tử của Tiki chẳng hạn. Temu cũng chỉ mới vào Việt Nam có một vài hôm nay thôi. Tuy nhiên là mình trên những cái mạng xã hội hay là trên những cái báo chí của Việt Nam ấy thì đã dành rất là nhiều những cái gọi là những cái bài viết mà liên quan đến cái trang thương mại điện tử này. Bản thân mình thì cũng đã tải cái app Temu và thử sử dụng cái app này để mà đặt mua một số cái sản phẩm. Và theo mình nhận thấy là thực tế là phải nói thật là nó rất là rẻ. Bởi vì thứ nhất là nó mới vào cho nên là nó còn nhiều những cái chương trình khuyến mại. Đó, nhiều hàng chưa? Đó, một cái kho nhỏ nhỏ vậy thôi nhưng mà có rất là nhiều hàng. Trong này là mình sẽ thuê xe máy điện. Cháu thuê xe nhá. Một đêm 2 ngày 3 xe. Cháu thuê xe. Đấy, đây là những cái kho này. Đây là kho của bác à? Những cái kho này này. Kho này là kho đây đâu? À, ở ngay bên này là của nhà mình đúng không? Ở bên kia là kho 21. Kho 21. Những cái hàng này là hàng gì vậy cô? Hàng người ta đóng vào Người ta đóng. Ai biết Việt Nam á, nó đưa thì kho đây vất hàng ở đây à? Nhưng mà đây là hàng của Việt Nam mà, hay là hàng của Trung Quốc? Việt Nam sang nó gửi sang Trung Quốc. Không biết là cái không gì biết phải gì ngày ấy có đóng bao nhiêu. Vâng. Đấy thì đây là cô chú người Trung Quốc cho thuê kho, cho thuê địa điểm. Còn những cái hàng mà ví dụ trên kia kìa đều là hàng của Việt Nam. Đó, họ để bên này sau đó thì mới di chuyển vào sâu hơn Trung Quốc. Vâng. Có đắt không cô? Ví dụ mình thuê kho nhà cô này là một cái kia là khoảng bao tiền một tháng? Tớp thì nhiều là 500 bảng một tháng này, còn trong chỗ đó thì ít cơ là 120 có. Vâng. Nên đặt chỗ nó thuê ở ngoài bé, còn là xe máy là 200 đồng một tháng. Cái 3 bánh đấy. Cái bên này là 300 đồng một tháng, còn cái cao kia là 500. Nên sang bên này chụp không biết giá, sang bên kia chụp là nó có camera, có các thứ người ta vào để lấy xe đây à. Đây sang bên kia người ta gửi xe một tháng thì 70 đồng. Vâng. Đây chúng nó gửi xe vào chung kia. Cái thuê rẻ nhỉ, 500 tệ thì mới khoảng 1 triệu 8 tiền Việt Nam một tháng. 1 triệu 50. Không, nhân 3.600 phải khoảng 1 triệu 7 1 triệu 8 rồi. Đấy. Thì ở bên này có cái là đặc điểm là thuê địa điểm ở bên này rất là rẻ, so với Việt Nam thì đắt hơn nhiều. Còn đây là cái nơi mà mình thuê xe máy điện. Đây thì An Tân có nhiều xe lắm, các loại xe luôn, từ xe cũ cho đến xe mới. Đó, những cái xe này thì rất là rẻ thôi. Những cái dòng xe này. Đây nói là xe mới vào đây đấy. Đây là xe mới, hôm nay người ta đi mấy cái xe mới là đây. Ở trong trên. Đấy là xe mới. Đó. Đây. Cái này là xe rất mới, rất đẹp đấy. Vâng. Cái xe này cháu hỏi một tí, cái xe này là mua mới là bao nhiêu tiền? Cái xe này 2000, bây giờ mua 2006 2007. 2006 2007 thôi á? Ui rẻ thế nhỉ. Xe này là xe trung bình. Xe trung bình. Xe to là cái xe này, cái này là trung bình, còn có cái này bé một tí là 2003. Bé hơn một tí đấy. Thế cái này là đắt nhất ở đây đúng không? Cái này tất cũng là hơn 3.000 thôi. Đắt nhất là cũng chỉ hơn 3.000 thôi.
thì chỉ khoảng xem nào, chỉ khoảng 11-12 triệu tiền Việt Nam thôi. Đấy, đây là những hãng xe. Cái xe này là bao nhiêu tiền? Cũng thế. Cũng 3.000 à? Xe là cùng nhau đấy. Vâng. Nó là cùng một loại đấy. Vâng, cùng một hãng. Ngày xưa cái xe này mua tất này, cái xe này 4.500 mới à. Cái đấy là ngày xưa là 4.500. Vâng. Với lại xe này ngày xưa mua ít nhất cũng có hơn 3.500. Vâng. Những cái 4 năm 5 trước rồi. Cháu hỏi một chút, cái này là được bao nhiêu bình? 6 bình đi, nếu mà sạc đầy đi được khoảng bao nhiêu cây số? Chắc đi được 70 cây số đến 100 cây số là có như là mới bắt đầu đi thì được 100 cây số. Mới bắt đầu đi là được khoảng. Được Vâng. 100 cây số. Thế còn sạc khoảng bao lâu thì đầy ta? Nếu mà nó hết pin á? Hết pin thì 12 tiếng. 12 tiếng là đầy. Vâng. 14 đến 12. Vâng. Còn những cái này là xe cũ đúng không? Xe cũ. Cái cũ này thì mua lại chắc khoảng 1.000 à? Đến không? Cái này bây giờ là mua xe cũ của người ta cũng là ít tiền thôi. Ít tiền thôi đúng không? Dạ. Mua lại. Nó xem cái này không phải là mới thì mua ở đây người ta dùng rồi, người ta bắt người ta thay lại xe mới rồi người ta Vâng. bán cái xe cũ đi. Vâng. Tân có tất cả bao nhiêu xe máy ở đây? Tất cả gần 100 cái. Tất cả là gần 100 cái. Đấy, như một cái cửa hàng gọi là bán xe luôn. Đấy thì bình thường là mình hay thuê cái xe này, thuê những cái dòng xe của xe này. Người Việt Nam ấy, bây giờ nó đi làm cái gì ấy, nó thuê ấy. Ở đây làm ấy, chỉ là muốn thuê là 10 đồng một xe đi làm thôi, nó rẻ. Còn du lịch ấy, thì nhất thì phải cho nó đi xe mới nó đi an toàn, không sợ hỏng, không sợ gì. Vâng. Đấy thì xe mới, những cái xe này là xe mới này, những cái xe đầu 2. Còn những cái ký hiệu đây là biển số của khu vực Đông Hưng. Cho nên là khi mà mình đi vượt khỏi này là ví dụ công an người ta nhìn là người ta biết ngay là mình từ đâu đến luôn. Đó, đây là ký hiệu về những địa điểm đấy. Đó. Bên này cũng là biển, lần xưa nó vào biển số gọi là Phòng Thành đúng không? Nó cũng là được ở đây chạy. Vâng. Đây. Phòng Thành. Biển số cũ rồi. Vâng. Đây là mẫu biển số cũ. Đấy là mỗi cái xe này là khoảng 6 bình, xe mới này là 6 bình, đi được tối đa khoảng 100 cây khi mà mới mua. Và khi mà hết pin ấy, thì sạc để mà sạc đầy là mất khoảng 12 tiếng. Đó thì chúng ta đi làm cả ngày, sau đó thì về buổi tối sạc. Đấy. Những cái xe này mới có 3.000 tệ thôi, 3.000 tệ mà nhân với cái tỷ giá khoảng 3.600 thì nó khoảng 11-12 triệu, rất là rẻ. Và mình đi xe này thì mình rất thích, cái xe này là xe mình thích đi nhất ở cái chỗ cửa hàng cho thuê xe của A Tân này. Đó. Ngoài cái việc là thuê xe điện rẻ nhé, thì ở bên này có cái đặc điểm là thuê nhà cũng rẻ luôn. Thuê nhà và thuê những cái nơi làm kho ấy, thì rất là rẻ luôn. Ví dụ như là cái chỗ lúc nãy 500 tệ thì mới khoảng 1,7 triệu, 1,8 triệu một tháng, thì phải nói là rất là rẻ. Trong khi ở bên kia cái cửa khẩu của Việt Nam ấy, nếu mà ở cái khu vực mà sát cửa khẩu như vậy thì không bao giờ có thể thuê được với cái giá là hơn 1 triệu cho một cái căn phòng khoảng tầm mấy chục mét vuông để mà làm kho. Không bao giờ có chuyện đó luôn. Thôi bây giờ thì mình sẽ lấy xe và mình di chuyển đi đến những cái kho hàng lớn hơn ở phía bên trong. Mời các bạn đi theo mình. Xe này 15 tệ thì chỉ tương đương với khoảng 50.000 cho một ngày thuê thôi. Ngoài ra mình còn mang cả sạc đi cơ mà. Đấy, hôm qua cái xe này chúng nó đi chơi qua một ngày với một đêm dưới về trả pin còn đầy à đó. Vâng. Cái xe này á? Cái lại xe này, vâng. Xe này nó mua lâu rồi, mua trước rồi. Vâng. Đi cả đêm mà về vẫn còn đầy. Mọi người chắc đi ít. Vâng. Xe nó có cảnh ở đây xe tôi không lo đâu. Vâng. Như làm và số người hết ít nhất còn. Nó cứng vậy đâu có mạnh được. Đó, không như đây, ở đây có những cái vạch này. Vạch này vạch pin. Vạch này là hiện tại còn 6 vạch. Có nghĩa là pin vẫn còn đầy. Đấy, 6 vạch này. Tất cả những cái màn hình này là nó là màn hình cảm ứng. À đâu, màn hình LED đấy. Hiển thị LED. Đây rồi, A Tân dẫn mình đến xem cái kho của A Tân. Tự vào thì hơi ngại cho nên là đây là kho nhà A Tân đây đúng không? Bắt đầu bằng cái đàn. Vâng. Đấy.
Có rất là nhiều những cái hàng này, hàng này hàng của người Việt Nam nhập đúng không ạ? Cái Việt Nam Việt Nam ấy, người hàng về đây lấy qua về Việt Nam này. Vâng. À, còn dưới này ạ. Ui, rộng thế. Người ta nấu hàng đây. Ui, Tần giàu thế nhỉ. Mấy cái nhà luôn. Đây, cái này còn thừa một kho ở ngoài đây. À, còn thừa một kho ở dưới này nữa. Vâng. Đấy, ví dụ một cái ô như này bao nhiêu tiền? Ô nào? Đấy trong này là một tháng. Cái này không có người thuê thì ai biết được. Ồ, ít tiền là bao nhiêu tiền? Khoảng chắc nhiều hàng 500 tệ à? Nếu là nó muốn thuê 500 bạc hầu nó thuê. Vâng. 500 tệ thì tương đương khoảng 1.7 1.8 triệu. Đây là những cái hàng. Vâng. Có nghĩa là đây là những cái kho hàng ở bên phía Trung Quốc. Sau đó thì người Việt Nam chúng ta, những ai làm order ấy, thì họ sẽ thuê cái kho để làm cái địa chỉ nhận hàng ở bên này. Sau đó thì khi mà hàng về đây rồi thì mới xách sang Việt Nam. Đó. Ví dụ như này, ở đây là một cái ô này, đó là của cái bạn gọi là bạn chắc là Lan Anh, đó, Lan Anh 97. Đấy. Để tên đúng không? Vâng. Thế một cái ô như này mình thuê là bao tiền? Ví dụ cháu muốn thuê một cái ô này để làm địa chỉ ấy thì bao nhiêu tiền? Xem hàng này nó là gửi hàng về đây 1 đồng 1 đơn này, như cái hàng này ở đây. Chúng nó như cái hàng này đấy, nếu là nhiều thế kho này, nếu là nó về đây gửi về đây là 1 đồng này. 1 đồng một đơn. Chứ không phải là thuê theo hàng tháng, là ví dụ như là một cái ô như này là nó có nhiều có người mấy trăm bảng có 200, 300, 300, 400 này. Ở đây người ta hộ soi các thứ cho người ta làm hình hoi nhận hàng các thứ giao hàng nó tất cả qua mấy soi mới được ra hàng. Vâng. Đấy, như cái to như vậy là 2 đồng này. Cái này là 2 đồng khi mà mình thuê mình để chỗ này. Đúng không? Không phải cái này người ta ít hàng người ta thì thu tiền, nếu là người ta hàng thì thế kho. Vâng. Hay là 300-400 một tháng này, 500 như vậy. Nếu là người ta cái kho người ta hàng nhiều. Giống như thêm cái này. Nhưng ví dụ nó có 1.000 cái này rồi để vẫn nhiều hàng, như cái hàng này đó là 500 đồng một tháng này. Của nó soi nhận hàng về coi hàng các thứ này, hàng nhiều hàng nha. Đây còn có một cái kho đây, 2 bên kho đây. Vâng. Đây lại là kho. Việt Nam nó cho kho tất cả kết lên hàng này. Vâng. Như là hàng này tối đến bây giờ chiều hàng nó về nhiều đến tối thì người Việt Nam thì xách ra về Việt Nam. Đúng không? Đúng không? Kể cả những cái này cũng xách được đúng không An Tân? Mấy cái to này cũng xách được à? Xách được. Đấy. Chúng nó tạo là cái hàng này tạo là xách về Việt Nam không? Vâng. Những cái thùng như này mà người ta cũng xách qua cửa khẩu luôn này. Đó. Nó to như này luôn này. Vâng. Những hàng này là hàng không bị đánh thuế. Đấy, đây là cái kiểu chắc là đèn rồi. Đó. Vâng. Ui. Cái gì cũng xách về được nhỉ. Cái này là cái gì đây? Nặng lắm mọi người ạ. Kho chúng nó lấy cái này như một cái kho là 200-300 này. Của nó xách hàng nó về đến đây thì nó hàng của nó thì nó biết xách về Việt Nam vậy. Vâng. Những hàng mà người ta hay nhập về này chủ yếu là hàng gì? An Tân? Như là ở Quốc đây gửi về đến cái kho này thì ship cho người ta. Vâng. Như là bắt đầu ra hàng này phải test cái này. Vâng. Phải nó có mã nó test qua mới được ra hàng. Vâng. Thì nó không bắt được hàng. Vâng. Bên người ta hộ cầm thì không bắt được rồi. Vâng. Không thì có nhiều người nó cầm về nó hay mất hàng này. Đúng rồi. Test qua không. Có nghĩa là có một người trước khi mà lấy hàng ra khỏi đây là mình phải tít vào cái này, cái mã vạch đây. Cái mã vạch này. Mình mới lấy được hàng ra ngoài. Nghĩa là hàng vào thì người ta cũng là tít vào cái chữ này có tiền này. Đây là đây cái số nhà 40 đây. Vâng. Vào hàng người ta có cái dấu hiệu vào hàng đấy. Vâng. Đấy, đây là dấu hiệu đã hàng đã vào hàng. Còn khi ra là phải tít cái này. Tít cái này ra hàng. Vâng, tít cái mã vạch này. Vâng. Như là người Việt Nam thì nó mang cái giấy trở lại đấy, nhận hàng đấy, nó có một cái giấy đây, chụp cái ảnh người ta đến đây thì mang
cái giám dịch này lại đây là tìm hàng này. Vâng. Nó tạo là nhiều người ta đến đây mà hàng nó không chủ không sang bên này đâu. Vâng. Nó không có gì là chính là chủ. Dạ. Không sang bên này lấy hàng đâu. Vâng. Tạo là nhiều người Việt Nam sang đây mang hàng về. Chủ yếu là những người xách hàng. Xách hàng thôi. Vâng. Nhưng mà cái kho này mà đây là thuê từng theo từng đơn hàng nhỉ? Thuê từng đơn hàng. Có người thuê từng như là tháng này, nhiều hàng nó thuê từng tháng này. Ví dụ thuê tháng chỗ này là bao tiền anh ta? Không biết. Không biết à? Dạ. Đây như cái kho này là nó thuê cho cái thằng kia nó nhiều hàng này, khoảng 600 hàng này. Nó coi hàng, nó tiếp hàng, nó làm công nó hàng người ta thuê cái chỗ này. Là 600 á? Ờ. Chỗ này là khoảng 20 mét vuông không nhỉ? Chắc là khoảng 20 mét vuông. Hơn. Cái này nó hàng nó nhiều. Vâng. Thì là 600 tệ mà gần ngay sát cửa khẩu rồi thì tương đương với khoảng là nói chung là khoảng 2 triệu một tháng. Rất là rẻ thôi. Đây là những ai nhiều hàng, còn những ai ít hàng thì như An Tân nói là sẽ thuê theo từng đơn. Ví dụ như là những cái hộp này mà muốn để ở cái kho này là 1 tệ chẳng hạn. Mỗi cái đơn này sẽ là lấy 1 tệ. Đó, thì cái kho người ta thu 1 tệ đó. Và mình thấy là hàng hóa thì có rất là nhiều loại, cái gì cũng có luôn, từ những cái máy móc cho đến là quần áo hay là giày dép. Đó, đây là những mặt hàng order từ bên Trung Quốc. Đây này, ví dụ như đây là một cái sản phẩm về loa này. Đó, những cái này thì sẽ buổi chiều ấy là những người Việt ấy, những người làm nghề xách hàng ấy thì họ sẽ đến đây và họ lấy hàng và xách về Việt Nam. Những cái này đều qua cửa khẩu nhé. Mỗi ngày thì qua được một cái số lượng nhất định nào đó thôi, chứ không phải là muốn lấy bao nhiêu lấy đâu. Nhưng mà đặc trưng là kể cả những cái hàng mà rất là to như này thì cũng đem qua cửa khẩu được luôn. Bây giờ thì mình sẽ tiếp tục di chuyển thôi. Cả dọc cái con đường này thì đều là những cái kho như vậy. Và đâu chỉ có con đường này đâu, còn rất nhiều con đường khác ở những cái khu vực sát cửa khẩu nó cũng như vậy nữa. Đó. Đấy, cô này cũng cho thuê xe đang hát bài Việt Nam luôn. An Tân này là người Trung Quốc nhưng mà tại vì tiếp xúc nhiều với người Việt Nam ấy cho nên là nói tiếng Việt rất là thông thạo. Đây, bây giờ mình sẽ đi thôi. Đây, chỗ này là một cái kho khá là lớn và mình thấy tiếng Việt. Ở đây thì đang có rất là nhiều hàng hóa đang được đưa lên những cái xe container và di chuyển đến khu vực cửa khẩu để làm những cái thủ tục hải quan, sau đó thì được xuất sang Việt Nam. Hàng hóa thì sẽ gồm rất là nhiều những cái loại sản phẩm khác nhau. Và đây này, cho mọi người xem này, những cái thùng, những cái hộp người ta đã đóng sẵn rồi này. Đó. Đây là một cái nơi mà rất là gần với biên giới Móng Cái của Việt Nam. Cụ thể thì đây là Đông Hưng của Trung Quốc. Hàng ngày thì cũng có rất là nhiều những người Việt Nam đến khu vực này để làm việc. Đó. Ở bên trong cái hàng rào sắt này là cái khu vực mậu dịch, gọi là khu vực mậu dịch. Trong này thì sẽ có những cái xe của Việt Nam, những cái xe công của Việt Nam ấy, họ được phép đi vào đây và tập kết hàng hóa trong này để chờ làm những cái thủ tục. Ở bên này cũng vậy, là những cái kho hàng. Xung quanh đây thì đều là những kho hàng thôi. Đây này, bên trong này này. Đó. Bên trong cái hàng rào sắt này có nhiều xe đây, kia một cái xe biển vàng kìa. Và đây là bên Trung Quốc mọi người nhé. Đây là bên Trung Quốc nhé, không phải là bên Việt Nam đâu. Đó, họ sẽ rào sắt vào như vậy. Và hiện tại mình còn đang khá là lo lắng cho cái việc là quay phim của mình. Mình sợ rằng là người ta sẽ hiểu nhầm là mình đang làm một cái việc gì đó nó mờ ám, ví dụ như là báo chí chẳng hạn. Chứ mình thấy khá là nhiều người đang nhìn mình rồi, đang rất là lo lắng cái việc là người ta đến và đuổi mình đi đây. Mặc dù là mình quay những cái này thì nó rất là bình thường thôi, không có cái gì mà. Đó, ở bên trong kìa. Đấy, những cái xe đấy là xe Việt Nam và họ đang làm thủ tục ở trong đó. Những cái xe công á. Có rất là nhiều người, nhất là những người ở khu vực biên giới với
Quảng Ninh, Móng Cái này thì họ sẽ đến đây làm việc hàng ngày. Xa xa thì mình thấy có những cái xe công ghi chữ là Tân Thanh đó, thì có thể là những cái xe đấy thì sau đó thì sẽ chở hàng từ đây lên Tân Thanh, lên cửa khẩu Tân Thanh của Lạng Sơn chẳng hạn. Đây này, những xe công này toàn là xe công của Việt Nam. Biển vàng này, công ty An Thiên Phát này, đó. Còn bên này là cái khu những cái xe này là xe của bên phía Trung Quốc. Ở đây cũng là, đến đây thì lại là những cái kho rồi đây, những cái kho ở bên ngoài. Hàng hóa thì đa chủng loại luôn, từ những cái hàng nông sản cho đến là những cái hàng gia dụng, hàng điện tử. Tóm lại là gần như là cái mặt hàng gì cũng sẽ có cả. Mà không chỉ là những cái con đường mà mình đang đi đâu, nó còn tập kết ở rất là nhiều địa điểm khác nữa. Và những cái kho hàng đây, nó cũng hầu như là những cái kho hàng lớn. Thì bảo sao là khi mà đôi khi nhá, mình mua hàng ở Trung Quốc ấy, nó còn nhận hàng nhanh hơn là cái việc là mình mua hàng ở một cái shop Việt Nam. Đấy là sự thật luôn. Mua hàng Trung Quốc nhiều khi chỉ 2-3 ngày là mình đã về đến tay rồi. Mặc dù cái địa điểm mà cái shop mà mình mua ở bên Trung Quốc nhá, có thể là nó ở rất xa cái khu vực mà so với cái biên giới sát với Việt Nam, nhưng mà cái việc nhận hàng thì rất là nhanh. Và hàng hóa của Trung Quốc thì phải nói là không thiếu một cái gì cả. Sự thực là như vậy, không hề thiếu một cái gì cả luôn. Ở đây là bây giờ còn bị ảnh hưởng từ cái đại dịch rồi đấy, chứ không thì nó còn nhộn nhịp và tấp nập hàng hóa hay là người đi ra đi vào hơn rất là nhiều. Đây này, ở phía sau bức tường này cũng toàn là những cái kho hàng thôi. Bây giờ đang buổi trưa cho nên là cũng không phải là quá là đông những người làm việc đâu. Những cái con phố như vậy là những con phố tạo nên những cái đại gia của cửa khẩu đó, đại gia của những cái khu vực biên giới là từ những con phố này mà ra cả. Họ làm về hàng hóa, buôn hàng từ Trung Quốc sang Việt Nam. Đây này, rất là nhiều những cái dòng chữ Việt Nam này, đó. Công ty Thuận An này. Ở đây là cái nơi dừng xe để mà mọi người có thể là trong này là cân. Khu vực này là khu vực cân hàng ở trong này. Giờ mình sẽ đi xuống bên dưới này. Vừa rồi ấy thì cái trang web thương mại điện tử Taobao 1688 gì đó của Trung Quốc ấy, cái trang thương mại điện tử lớn có thể nói là cũng là có thể là nhất nhì Trung Quốc, thì họ cho cập nhật là cái phiên bản tiếng Việt ấy, cái app mua đồ Trung Quốc ấy, họ đã cập nhật cái phiên bản tiếng Việt. Đó, vậy nên là sắp tới đây thì những cái người Việt như chúng ta thì mua hàng hóa Trung Quốc thì sẽ dễ hơn rất là nhiều luôn, và hàng Trung Quốc thì sẽ lại càng có cơ hội để ngập tràn vào Việt Nam. Mặc dù là họ chỉ mới thay đổi giao diện ở một số những cái đề mục chính thôi, và để một cái người không biết tiếng Trung như mình chẳng hạn để mà mua ở trên app ấy thì vẫn sẽ hơi khó. Nhưng mà mình nghĩ rằng là dần dần là họ sẽ cập nhật những cái phiên bản mà full tiếng Việt ấy. Vậy nên là sẽ có, chắc chắn là hàng Trung Quốc nó sẽ đã nhiều ở Việt Nam rồi thì sẽ lại càng nhiều trong tương lai. Nhưng mà phải công nhận cái hàng Trung Quốc nội địa ấy thì nó rất là tốt mọi người. Hàng Trung Quốc nội địa thì rất là tốt nhá. Nhưng mà những cái hàng mà ở biên giới như này thì ôi, nói chung là mặt hàng kiểu gì cũng có. Nó tùy vào cái số tiền thôi, tùy vào cái tiền mình chi trả là như thế nào thôi. Tiền nào của nấy, cái kiểu vậy. Đấy, những cái con phố này trước đây ấy thì sẽ rất là gọi là tấp nập luôn ấy. Nhưng mà sau dịch xong rồi thì là hiện tại Trung Quốc đang đối mặt với cái vấn đề kinh tế giảm phát ấy, cho nên là cũng rất là khó khăn nhé. Mình cũng quen một vài những cái ông chủ Trung Quốc ấy, láo bản ấy, thì họ cũng kêu than rằng là bây giờ làm ăn khó đó, không được như ngày xưa. Có nghĩa là người dân người ta thắt chặt chi tiêu lắm, người ta thắt chặt chi tiêu, và kể cả những cái doanh nghiệp sản xuất ấy thì người ta cũng
cũng gặp rất là nhiều khó khăn về vấn đề tài chính, và Trung Quốc thì họ đã triển khai rất là nhiều những cái gói kích thích liên quan để mà kích thích được cái kinh tế. Tuy nhiên là nó vẫn chưa ăn thua. Ví dụ như là bơm tiền ra thị trường chẳng hạn, nhưng mà chưa ăn thua. Trung Quốc thì gặp một cái vấn đề về bất động sản, và đây là một cái bài học lớn cho Việt Nam. Chúng ta có thể là nhìn vào Trung Quốc để rút những cái bài học kinh nghiệm, và để Việt Nam không bị mắc phải những cái vấn đề như Trung Quốc hiện tại đang gặp phải nữa. Trung Quốc thì cũng có những cái giai đoạn mà bất động sản nó cũng kiểu mang tính đầu tư đầu cơ rất là cao ấy, vậy nên là đẩy giá nhà lên cao, và người dân, những người, nhất là những người trẻ của cái thời hiện tại rất là khó để mua nhà, chỉ có thuê nhà thôi. Thì Việt Nam bây giờ cũng dần dần như vậy rồi. Để mà mua được một cái căn nhà, một cái căn chung cư, thật sự là nó rất là khó khăn với cái mức lương hiện tại, mức lương trung bình hiện tại. Với đa số người là như vậy. Mình đã đi vào bên trong cái khu mậu dịch này rồi, và cái con đường mình đang đi ở đây thì có vẻ như là tập trung nhiều nhất là những cái mặt hàng về hải sản, bởi vì ở đây có rất là nhiều thùng xốp, và khi mà qua cái đoạn này thì mình ngửi thấy mùi tanh ấy, mùi tanh hôi của những cái hải sản đấy đó. Và ở phía bên trên tầng 2, tầng 3 của những cái căn nhà này, của những cái tòa nhà này thì cũng có nhiều những cái công ty của Trung Quốc, hoặc cũng có thể là của những người chủ Việt Nam, họ ở trên đó và họ thuê những cái gian phòng, những cái căn để mà họ làm cái gọi là livestream, bán những cái đồ ở Trung Quốc giống như là đồ phong thủy chẳng hạn. Và rất là nhiều những cái bạn Việt Nam ấy, nhất là những cái bạn trẻ sang đây làm thuê cho những cái người ở bên này khá là đông. Và cái mức lương trung bình ấy thì theo như mình được biết là nó khoảng 4.000 cho đến 5.000 tệ một tháng. Khi mà vào đây là có cái sự kiểm soát ở bên phía ngoài đấy, ở bên phía ngoài cổng ấy. Tuy nhiên là nãy mình đi một cách gọi là ngang nhiên, hiên ngang đi vào, và bảo vệ mặc dù có nhìn nhưng mà tưởng mình là người ở trong này, cho nên là họ đã không chặn lại. Chứ còn không thì mình không thể nào mà vào được bên trong này đâu. Ở đây thì tất cả những cái cột mọi người để ý này, những cái cột nhà này đều có những cái camera đang theo dõi. Ở bên trên tầng ấy thì có một số những công ty làm livestream ấy, thì nhất là những cái đồ phong thủy ấy, mọi người khi mà mua hàng ở trên mạng là phải rất là cẩn thận, bởi vì là chủ yếu là những cái hàng mà hàng giả, hàng nhái ấy, đó. Và hiện tại thì có rất là nhiều người Việt Nam sang đây làm cái nghề này. Họ chỉ là những người làm thuê thôi, Những cái hải sản này là hải sản nó đi đường chính ngạch thôi, chứ không phải vấn đề gì đâu. Chẳng qua là việc họ kiểm soát ở bên ngoài thì mình vào thì mình hơi ái ngại thôi. Chứ những cái hàng này thì không phải là hàng lậu gì đâu. Đây là đều là những cái hàng chuẩn đấy, hàng đi đường chính ngạch. Quý vị thân mến, vừa rồi thì chúng ta đã cùng nhau đi tham quan một số kho hàng tại Đông Hưng, cũng như là khu mậu dịch phía sau lưng mình đây. Thì có lẽ là mọi người cũng đã hiểu phần nào về cái cách hoạt động của những cái kho hàng sát cái khu vực biên giới này rồi, đúng không? Cũng như là cái việc là tìm hiểu lý do tại sao mà hàng hóa của Trung Quốc lại tràn ngập Việt Nam đến như vậy. Cũng thật là khó tránh, bởi vì giữa Việt Nam và Trung Quốc thì núi liền núi, sông liền sông mà, cho nên là hàng hóa của họ ngập tràn Việt Nam thì là điều không thể nào mà tránh khỏi. Khi mà đến 30% cái lượng hàng hóa ở trên thế giới này thì đều từ Trung Quốc mà ra. Đó, hàng Trung Quốc thì họ cũng có rất là nhiều cái chủng loại, và từ giá tiền cho đến là mẫu mã cũng như là chất lượng. Cho nên là cũng khó mà tránh khỏi những cái hàng mà nó kém chất lượng, hàng giả, hàng nhái này kia. Tuy nhiên là những năm gần đây thì hàng nội địa của Trung Quốc phải nói là nó rất là tốt, chứ nó không gọi là quá là kém chất lượng như những cái truyền thông mà người ta hay đưa tin đâu. Đó. Bây giờ thì mình sẽ tiếp tục di chuyển đi vào phía bên trong của Trung Quốc để quay thêm những cái tập tiếp theo. Nếu mà thấy hay thì cũng rất là mong mọi người sẽ ủng hộ mình qua việc là đăng ký kênh. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại.